tâm điểm thế giới tuần này vẫn không chệch khỏi sự so kè gay gắt Mỹ-Trung. Mới đây, nhân dịp kỷ niệm 94 năm thành lập PLA, Trung Quốc huy động hàng loạt khí tài khủng thị uy sức mạnh, gửi thông điệp răn đe phương Tây. Mặt khác, Trung Quốc có 280 đầu đạn hạt nhân, Mỹ có hơn 6.000 đầu đạn. Thế nhưng, Bắc Kinh đã áp dụng chiến lược trò chơi vỏ sò, lấy ít địch nhiều khiến Lầu Năm Góc phải toát mồ hôi. Vậy chiến lược này hiệu quả như thế nào? Đồng thời, quân đội Trung Quốc nói quan hệ với Campuchia bền như sắt thép. Một số tin nóng khác, lá cờ Đài Loan lần đầu tung bay trước vận động viên Trung Quốc. Tổng thống Afghanistan chỉ trích Mỹ rút quân đột ngột là lý do gây bất ổn khu vực. Tình báo Nga cho rằng ông Biden đang tìm cách biện bạch cho thất bại tiềm tàng năm 2022. Bị đội nhà xử ép, nữ vận động viên Belarus kêu cứu ở Nhật Bản. Thảm họa cháy rừng biến thiên đường du lịch của Thổ Nhĩ Kỳ trở thành hỏa ngục, hàng ngàn người di tản. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin quốc tế ngày 3 tháng 8 của FBNC. Nhân 94 năm ngày thành lập quân đội Trung Quốc PLA hôm 1 tháng 8, lục quân, hải quân và không quân Trung Quốc đã thị uy sức mạnh, phô trương lực lượng bằng những khí tài hùng mạnh nhất. Hải quân Trung Quốc phô diễn niềm tự hào của họ là tàu sân bay Liêu Ninh, tàu sân bay Sơn Đồng và tàu tấn công đổ bộ Hải Nam. Cả ba đều tham gia nhiều cuộc diễn tập ở các vùng biển gần Trung Quốc, thậm chí so kè với tàu chiến Mỹ. Trong khi đó, không quân Trung Quốc trình diễn dòng máy bay series 20 tiên tiến nhất, bao gồm trực thăng Z-20, máy bay vận tải quân sự cỡ lớn I-20 và tiêm kích tàng hình J-20. Trong một video của đài CCTV, các phi công đã thề sẽ bảo vệ chủ quyền lãnh thổ. Ông Tống Trung Bình, chuyên gia quân sự nổi tiếng ở Bắc Kinh cho biết, thế giới hiện nay không hề bình yên, các nước phương Tây liên tục có nhiều động thái và chiến lược để ngăn cản và kiềm chế Trung Quốc, bao gồm cả kế hoạch bao vây quân sự. Vì vậy, Trung Quốc cần phải tăng cường năng lực của PLA để duy trì, bảo vệ an ninh, chủ quyền quốc gia và các lợi ích phát triển đất nước. Trái với lời phát biểu của ông Tống, chính các nước láng giềng ở Biển Đông, Biển Hoa Đông đã nhiều lần bày tỏ lo ngại về sự bành trướng quân sự của Trung Quốc. Còn nói về các nước phương Tây, G7 và NATO đã thể hiện lập trường cứng rắn đối với sự phát triển nhảy vọt và tham vọng của Bắc Kinh về kinh tế, quân sự, công nghệ. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cách đây khoảng 3 tuần đã cáo buộc Trung Quốc cưỡng ép, đe dọa các nước ven biển ở Đông Nam Á, đe dọa tự do đi lại trên tuyến đường toàn cầu quan trọng này. Ông Blinken cho rằng không có nơi nào trật tự hàng hải dựa trên pháp luật lại bị đe dọa như ở Biển Đông. Mặt khác, Nhật Bản và Đài Loan cũng có nhiều phát ngôn đánh thép, thể hiện quyết tâm sẵn sàng ứng phó với quốc gia đông dân nhất thế giới nếu những lợi ích cốt lõi của Tokyo và Đài Bắc bị xâm phạm. Một động thái quân sự khác của Trung Quốc khiến Lầu Năm Góc lo ngại là việc xây dựng thêm hàng trăm hầm phóng tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM. Đến hiện tại, Trung Quốc có khoảng 280 vũ khí hạt nhân, đứng thứ tư thế giới, nhưng kém hơn nhiều so với Mỹ và Nga. Mỗi cường quốc này đều có hơn 6.000 vũ khí mang sức mạnh hủy diệt. Dù vậy, Trung Quốc đang có những chiến thuật thâm sâu khó lường. Trong những tháng qua, các chuyên gia từ Hội Khoa học Mỹ và Viện Nghiên cứu Quốc tế Middlebury đã cung cấp hình ảnh vệ tinh cho thấy Trung Quốc đang xây dựng 250 hầm phóng tên lửa đạn đạo xuyên lục địa mới. Trước đây, nước này chỉ có 20 hầm phóng. Các cơ sở mới được xây dựng ở Hà Mì thuộc khu tự trị Tân Cường, Ngọc Môn thuộc tỉnh Cam Túc và Jin Lan Tai thuộc khu tự trị Nội Mông. Câu hỏi là, tại sao Trung Quốc lại xây dựng nhiều hầm phóng tên lửa như vậy? Bởi lẽ, nước này không sở hữu kho tên lửa số lượng áp đảo. Hơn nữa, hầm phóng rất dễ bị đối phương hủy hoại, bởi vì chúng là hầm phóng cố định khiến kẻ địch dễ dàng tìm kiếm và ra đòn tấn công. Chuyên gia Jeffrey Lewis, giám đốc chuyên về vấn đề Đông Á ở Viện Nghiên cứu Middlebury, nhận định có thể Trung Quốc đang áp dụng chiến lược trò chơi vò sò. Cũng giống như những chiếc vỏ sò úp úp mở mở, Trung Quốc không nhất thiết phải đưa tên lửa lấp đầy các hầm phóng. Khi nhìn thấy các hầm phóng, Mỹ nên cho rằng các hầm đó đều có tên lửa. Đây chính là cách thức hoạt động của trò chơi vỏ sò. Bạn không biết chắc chắn, nhưng luôn phải chuẩn bị cho tình huống nguy hiểm nhất, trích lời chuyên gia Lewis cho biết. Ông Lewis nói thêm, việc Mỹ phá hủy hầm phóng của Trung Quốc sẽ tốn kém chi phí hơn rất nhiều so với việc Bắc Kinh bỏ tiền xây dựng các hầm phóng rỗng để răn đe Washington. Ông Lewis cho biết, họ xây thêm bệ phóng rẻ hơn nhiều so với chúng ta, triển khai thêm tên lửa mang đầu đạn hạt nhân. Mặt khác, các hầm phóng mới của Trung Quốc được xây dựng ở vùng đất hiểm trở hơn, nằm sâu trong nội địa và dường như được trang bị ICBM tiên tiến hơn. Tại các hầm phóng mới, rất có thể Trung Quốc sẽ triển khai tên lửa đẩy nhiên liệu rắn Đông Phong 41. Đây là loại tên lửa có thể nạp nhiên liệu dễ dàng và ít gây nguy hiểm hơn, cũng như tiết kiệm thời gian đáng kể so với tên lửa nhiên liệu lỏng Đông Phong 5 mà Trung Quốc đã triển khai đến các hầm phóng cũ. Trung Quốc đang ra sức tăng cường hợp tác quân sự với Campuchia. Ông Ngô Quân,
Phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Trung Quốc hôm thứ Năm vừa qua đã có lần đầu tiên khẳng định mối quan hệ giữa quân đội hai nước Trung Quốc và Campuchia là bền chặt như sắt thép. Ông Ngô Quân cho biết, tháng 3 năm ngoái, quân đội hai nước đã tiến hành rất thành công cuộc tập trận chung mang tên Rồng Vàng ở Campuchia. Đây là một trong 5 cuộc tập trận bắn đạn thật hiếm hoi mà quân đội Trung Quốc PLA tham gia với nước ngoài kể từ khi Covid-19 bùng phát. Điều đó cho thấy sự hợp tác chặt chẽ giữa Bắc Kinh và Phnom Penh. Đến tháng 6 vừa qua, quân đội hai bên cũng thảo luận trực tuyến về sách trắng quốc phòng. Đây là lần đầu tiên PLA bàn luận vấn đề này đối với đối tác nước ngoài. Trong khi đó, Mỹ từng bày tỏ lo ngại về sự gia tăng sức ảnh hưởng của Trung Quốc ở Campuchia. Trong chuyến thăm đến quốc gia Đông Nam Á này vào đầu tháng 6, Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Wendy Sherman đã đề cập đến việc Campuchia phải bỏ 2 công trình do Mỹ tài trợ tại căn cứ Hải quân Rim mà không thông báo hay giải thích với Washington. Bà Sherman có nói, việc Campuchia cho phép Trung Quốc xây dựng nhiều căn cứ quân sự sẽ làm suy yếu chủ quyền của Phnom Penh, đe dọa an ninh khu vực và tác động tiêu cực tới mối quan hệ Mỹ-Campuchia. Hai vận động viên từ Đài Loan vừa giành chiến thắng nội dung cầu lông đôi nam tại Thế vận hội Tokyo vào hôm 31 tháng 7 vừa qua. Đây không chỉ là chiếc huy chương vàng danh giá cho hòn đảo, mà chiến thắng còn đồng nghĩa với việc lá cờ đại diện Đài Loan đã tung bay trước đối thủ Trung Quốc lần đầu tiên trong lịch sử Olympic. Đội thi đấu từ quốc gia tỷ dân đã về nhì sau màn so gắng quyết liệt. Theo Taiwan News, chiến thắng ở Olympic mới đây là cột mốc đáng tự hào của Đài Loan. Hòn đảo cử đại diện tham gia Olympic lần đầu tiên vào năm 1932. Tuy nhiên, Trung Quốc tham gia từ năm 1975 và gây sức ép buộc Đài Loan mất tư cách cử vận động viên. Sau đó, Đài Loan tẩy chay Thế vận hội ở Montreal, Canada vào năm 1976. Đến 4 năm sau, Ủy ban Olympic quốc tế mới thông qua bàn hòa giải Nagoya. Theo đó, Đài Loan có thể quay lại sự kiện thể thao lớn nhất hành tinh với tên là Trung Hoa Đài Bắc. Tổng thống Afghanistan Ashraf Ghani hôm 2 tháng 8 phát biểu trước Quốc hội, chỉ trích việc Mỹ rút quân đột ngột khỏi nước này đã dẫn đến tình trạng bất ổn an ninh nghiêm trọng. Tuy nhiên, ông Ghani cam kết đã có kế hoạch kiểm soát tình hình trong vòng 6 tháng tới. Lý do cho tình trạng của chúng ta hiện nay là quyết định rút quân đột ngột binh lính nước ngoài. Tôi nói với Tổng thống Mỹ rằng sẽ tôn trọng quyết định của họ, nhưng tôi biết chắc quyết định đó dẫn tới nhiều hậu quả nghiêm trọng mà chúng ta phải tự mình xử lý. Taliban hiện giờ không còn là Taliban của 24 năm trước, chúng tàn nhẫn và khát máu hơn. Theo Reuters, chỉ trong vài ngày ngắn ngủi, Taliban đã tấn công vào thủ phủ của 3 tỉnh khác nhau để nhanh chiến dịch nổi dậy chiếm đóng, trong khi Mỹ gần như sắp hoàn tất tiến trình rút quân. Tổng thống Ghani khẳng định chính phủ Afghanistan sẽ phản kháng mạnh mẽ Taliban với sự hậu thuẫn của Mỹ. Trong khi đó, các cuộc đàm phán hòa bình giữa chính quyền ông Ghani với Taliban ở thủ đô của Qatar không hề có bước tiến nào mới. Dù vậy, trong cuộc gặp gần đây, thì đôi bên đã nhất trí sẽ tăng tốc các vòng đối thoại. Hôm 1 tháng 8, Giám đốc Cơ quan Tình báo nước ngoài của Nga SVR Sergei Naryshkin đã cảnh báo về những âm mưu khiêu khích từ các thế lực bên ngoài nhằm vào các cuộc bầu cử sắp tới. Cụ thể là bầu cử quốc hội vào tháng 9 năm nay và bầu cử tổng thống Nga diễn ra vào năm 2024. Ông Naryshkin nói đến các kẻ thù tiềm tàng của Điện Kremlin đang ra sức chuẩn bị kỹ lưỡng cho kế hoạch cản trở các sự kiện trọng đại của Nga. Người đứng đầu SVR cũng nhấn mạnh, thông qua các tin tức tình báo, chính quyền Tổng thống Vladimir Putin đã nắm rõ đường đi nước bước của đối thủ và sẽ trừng phạt nặng tay với những ai có âm mưu phá rối. Mỹ gần đây liên tục cáo buộc Nga hậu thuẫn vụ tấn công mạng SolarWinds, cũng như cố gắng can thiệp vào cuộc bầu cử giữa kỳ của lưỡng viện Mỹ năm 2022. Trước đó, Tổng thống Joe Biden đã tố cáo Điện Kremlin có thể muốn cài cắm thông tin sai lệch tác động đến bầu cử Mỹ. Thế nhưng, Giám đốc Cơ quan Tình báo nước ngoài của Nga, ông Sergei Naryshkin cho rằng nhà lãnh đạo Mỹ thực chất có mục đích sâu xa hơn là lo ngại về an ninh mạng. Ông Sergei nói cảm thấy nhàm chán khi nghe Mỹ mãi tung ra những cáo buộc không có bằng chứng. Sếp tình báo Nga bày tỏ, chúng tôi hiểu lý do Tổng thống Biden liên tục lặp lại cáo buộc rằng Moscow đang can thiệp bầu cử năm 2022 ở Mỹ. Ông Biden và đảng Dân Chủ cảm thấy không chắc chắn về cuộc bầu cử năm sau và họ đang tìm lời giải thích phù hợp cho viễn cảnh thất bại. Theo đó, ông Sergei cho rằng nếu đảng Dân Chủ mất ghế ở lưỡng viện vào năm sau, thì ông Biden sẽ vịn vào lý do có sự can thiệp của Nga dẫn đến thất bại này. Hôm 1 tháng 8, các thượng nghị sĩ Mỹ đã hoàn tất các nội dung đề xuất trong dự luật cơ sở hạ tầng trị giá 1.000 tỷ đô la. Dự luật khổng lồ này có thể được thông qua trong vài ngày tới. Các thượng nghị sĩ cho biết, dự luật dài 2.702 trang này bao gồm việc chi tiêu 550 tỷ đô la trong 5 năm tới cho các hạng mục như hạ tầng đường bộ, đường sắt, trạm sạc xe điện và thay thế đường ống dẫn nước bằng chì.
Con số này tăng đáng kể so với 450 tỷ đô la đã được phê duyệt trước đó. Lãnh đạo đa số Thượng viện Chuck Schumer cho biết Thượng viện sẽ nhanh chóng xử lý các nội dung sửa đổi liên quan và thông qua dự luật này trong vài ngày tới. Thượng nghị sĩ Rob Portman thuộc Đảng Cộng hòa khẳng định đây là một dự luật thực sự quan trọng, tốt cho tất cả mọi người vì nó sẽ trùng tu, hiện đại hóa hệ thống cơ sở hạ tầng của Mỹ. Tuy nhiên, vẫn có một số thành viên Đảng Cộng hòa chỉ trích dự luật này quá tốn kém. Thượng nghị sĩ Đảng Cộng hòa Miley bày tỏ lo ngại với dự luật và cho rằng Nhà Trắng đang tiêu tiền không hợp lý. Dự luật sau khi được thông qua ở Thượng viện sẽ được xem xét tại Hạ viện. Nội dung dự luật là kết quả của nhiều tháng đàm phán và đấu đá nội bộ giữa một số nhóm thượng nghị sĩ và Nhà Trắng. Các nhà máy ở châu Á đang đối mặt với tình huống khó khăn khi giá nguyên liệu đầu vào tăng, cùng với đó là tình trạng thiếu nhân lực, hợp tác thương mại nhỏ giọt do lệnh giãn cách. Khả năng phục hồi kinh tế của các đơn vị này sau đại dịch vì thế mà càng thêm mong manh. Theo Reuters, các nhà máy Indonesia và Malaysia đã hoạt động chậm chạp hơn nhiều trong tháng 7 do sự gia tăng số ca mắc COVID-19 và các lệnh giãn cách xã hội. Theo nhà kinh tế học Usama Bahati thuộc công ty ISS Market, đại dịch đã làm gián đoạn các chuỗi cung ứng. Các hoạt động giao thương trong và ngoài nước ở các quốc gia châu Á vì thế cũng sụt giảm nghiêm trọng. Chỉ số quản lý thu mua PMI Caixin Market của Trung Quốc đã giảm xuống 50,3 trong tháng 7 từ mức 51,3 trong tháng 6, đánh dấu mức thấp nhất trong 15 tháng qua. Chi phí gia tăng đang làm giảm đi triển vọng tăng trưởng của trung tâm sản xuất toàn cầu này. Chỉ số PMI của Hàn Quốc đạt mức 53,0 trong tháng 7. Tuy nhiên, chỉ số phụ về giá nhiên liệu đầu vào đã tăng cao kỷ lục, khiến các doanh nghiệp đang lao đao. Áp lực nặng nề nhất thuộc về các nền kinh tế châu Á mới nổi. Chỉ số PMI của Indonesia đã giảm xuống 40,1 trong tháng 7 từ mức 53,5 trong tháng 6. Các cuộc khảo sát trong tháng 7 cũng cho thấy hoạt động sản xuất cũng thu hẹp ở Malaysia. Từng được coi là động lực thúc đẩy tăng trưởng toàn cầu, các nền kinh tế mới nổi của châu Á đang tụt hậu so với các nền kinh tế tiên tiến trong việc phục hồi sau đại dịch. Một cuốn sách sắp được xuất bản vào ngày 3 tháng 8 đã tiết lộ rằng giám đốc điều hành của SpaceX và Tesla, tỷ phú Elon Musk, đã yêu cầu giám đốc điều hành của Apple, Tim Cook, mua lại Tesla và thay thế vị trí của ông Cook. Sự ngạo mạn của tỷ phú Musk đã khiến CEO Apple vô cùng giận dữ. Đó là câu chuyện được đề cập trong quyển sách Cuộc chơi quyền lực Tesla Elon Musk và cuộc cá cược của thế kỷ của tác giả Tim Higgins. Cuốn sách cũng nêu rõ tỷ phú Elon Musk là người tạo tiền đề cho lĩnh vực du hành vũ trụ, cách mạng hóa ngành công nghiệp ô tô và ngăn chặn cuộc chiến có thể xảy ra trong tương lai với trí tuệ nhân tạo AI. Cuốn sách còn cho rằng khi công ty Tesla đang gặp khó khăn về tài chính, Tim Cook đã gọi điện ngỏ lời muốn mua lại công ty này. Elon Musk đã gật đầu, nhưng với một điều kiện là đảm nhận vị trí giám đốc điều hành của Apple. Giám đốc điều hành Apple đã giận dữ cúp máy. Trong khi đó, theo đài CNN, ông Cook cho biết chưa bao giờ nói chuyện với nhà sáng tạo Tesla, dù ông rất ngưỡng mộ và tôn trọng công ty mà Elon Musk đã xây dựng. Còn tỷ phú Elon Musk đã gọi cuốn sách của tác giả Higgins là sai lầm và nhàm chán. Nhà báo và là người sáng lập kênh YouTube Valuetainment, ông Patrick Bet-David thông báo đã quyên góp được 5 triệu đô la để trả cho hai cựu tổng thống Hoa Kỳ Barack Obama và Donald Trump để họ tham gia vào một chương trình tranh luận. Theo Bet-David, ý tưởng này xuất phát từ mong muốn tạo ra một cuộc trò chuyện có thể hàn gắn nước Mỹ, bất chấp thực tế ông Obama thuộc Đảng Dân Chủ và ông Trump thuộc Đảng Cộng Hòa có nhiều quan điểm trái chiều nhau. Theo chủ nhân của kênh YouTube, hai cựu tổng thống Obama và Trump sẽ nhận được mỗi người 2,5 triệu đô la nếu họ đồng ý tham gia chương trình đặc biệt này. Dư luận theo dõi Thế vận hội Tokyo 2020 đang xôn xao với việc nữ vận động viên điền kinh Kristina Szymanowskaja, 24 tuổi, dường như bị đội nhà xử ép. Cô phàn nàn trên Instagram rằng đã bị ép tham gia nội dung chạy tiếp sức 4x400m, thay thế cho một số người khác không đủ điều kiện thi đấu vì chưa kiểm tra doping. Người đẹp điền kinh phản đối quyết định này vì cô chưa từng có kinh nghiệm thi đấu cự ly 400m, cũng như huấn luyện viên không tôn trọng ý muốn của mình. Sau bài đăng trên Instagram, nữ vận động viên đã bị đội tuyển ép ra sân bay về nước. Cô không được thi đấu gì ở Tokyo và đối diện với nguy cơ ngồi tù khi về Belarus. Vận động viên 24 tuổi đã quay video cầu cứu Ủy ban Olympic Quốc tế IOC, cho biết tôi đã bị gây áp lực và họ đang cố gắng ép buộc tôi về nước. Tôi yêu cầu IOC can thiệp, tôi sợ rằng mình có thể bị bỏ tù ở Belarus. Sau đó, Kristina vẫn phải xách hành lý ra sân bay Haneda, nhưng cô không lên máy bay mà đến gặp cảnh sát Nhật Bản cầu mong được giúp đỡ. Đến ngày 2 tháng 8, nữ vận động viên được nhìn thấy bước vào Đại sứ quán Ba Lan ở Tokyo. Ngay trước đó, Thứ trưởng Ngoại giao Ba Lan Maxim Predat đã viết trên Twitter rằng đề nghị cung cấp cho nữ vận động viên thị thực nhân đạo và giúp cô theo đuổi sự nghiệp thể thao ở Ba Lan nếu muốn.
Belarus dưới sự điều hành của Tổng thống Alexander Lukashenko từ năm 1994 đến nay đã nhiều lần bỏ tù các vận động viên chống lại chính quyền. Chủ tịch Ủy ban Olympic Belarus, ông Viktor, cũng là con trai tổng thống. Ủy ban IOC đã cấm hai cha con tổng thống Belarus xuất hiện tại Olympic Tokyo do những cáo buộc họ vi phạm nhân quyền. Trong khi đó, hàng trăm người lại tổ chức biểu tình phản đối Thế vận hội Tokyo vào ngày 1 tháng 8. Đám đông cầm biểu ngữ và hô khẩu hiệu hủy bỏ Olympic. Một người biểu tình tên Sumio Sato cho biết, tôi không muốn chính phủ tiếp tục tổ chức sự kiện này trong khi lơ là chống dịch Covid-19. Chúng tôi kêu gọi hủy bỏ Olympic ngay lập tức. Ban tổ chức Thế vận hội Tokyo hôm 1 tháng 8 ghi nhận thêm 18 ca nhiễm mới, bao gồm một vận động viên, nâng tổng số ca nhiễm liên quan đến Olympics lên 259 trường hợp. Trong khi đó, thủ đô Tokyo vào ngày trước đó ghi nhận mức kỷ lục hơn 4.000 ca nhiễm mới. Chính phủ Nhật Bản đã phải tăng cường tình trạng khẩn cấp ở thủ đô và các tỉnh lân cận. Hải quân và Cục An ninh Hàng hải Pakistan từ ngày 1 tháng 8 đến nay đang tiến hành nhiệm vụ quan trọng để giải cứu các thủy thủ từ một tàu hàng bị đắm. Giới chức cho biết 15 trong số 18 thủy thủ đã được giải cứu và đội tìm kiếm vẫn đang chạy đua với thời gian với mong muốn cứu sống 3 nạn nhân còn lại. Con tàu chở hàng đã chìm xuống vào ngày 29 tháng 7 khi thực hiện hải trình từ Ấn Độ đến Somalia. Nguyên nhân tai nạn là do gió giật mạnh và biến động dữ dội. Được biết các thủy thủ trên tàu đều là công dân Syria. Cháy rừng ngoài tầm kiểm soát đang biến thiên đường du lịch Marmaris của Thổ Nhĩ Kỳ trở thành hỏa ngục. Hàng ngàn người dân cùng với du khách đã rời bỏ các khách sạn, resort để di tản khẩn cấp. Tính đến hôm nay ngày 3 tháng 8, cháy rừng đã bùng phát suốt một tuần nhiều vùng ven biển Thổ Nhĩ Kỳ. Giới chức cho rằng, thời gian qua, xảy ra các vụ cháy rất đáng nghi ngờ, dường như đã có thủ phạm cố tình đốt phá. Hiện một cuộc điều tra quy mô lớn đang được tiến hành. Cháy rừng thường xuyên xảy ra ở miền Nam Thổ Nhĩ Kỳ vào mùa hè nóng bức, nhưng năm nay, diện tích bùng phát hỏa hoạn lớn, hậu quả cũng nghiêm trọng hơn bội phần. Dự báo trong tuần này, nhiệt độ có thể tăng cao kỷ lục, đặc biệt là ở thành phố biển Antalya, có thể chạm tới mức nhiệt cao nhất là 47 độ C. Nhìn chung trên toàn thế giới, nắng nóng kỷ lục, mưa lũ ngàn năm có một và cháy rừng tàn khốc đang diễn ra khắp mọi nơi, từ Đức, Bỉ, Hà Lan, Hy Lạp, Canada, Mỹ đến Ấn Độ, Trung Quốc, Nhật Bản và nhiều nước khác. Vì vậy, giới chuyên gia môi trường đang kêu gọi chính phủ các nước cùng nhau hành động mạnh mẽ hơn để giảm phát khí thải CO2, cứu lấy hành tinh và sự sống của con người trước khi quá muộn. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới và nóng nhất xoay quanh các diễn biến xảy ra trên toàn cầu. Hãy bấm theo dõi FBNC ngay hôm nay để luôn đồng hành cùng chúng tôi trong các bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!